vị thần mạnh nhất giả làm học sinh yếu kém tham gia vào giải đấu võ thuật. Ở một hòn đảo trông như thiên đường với trời xanh mây trắng nắng vàng, mấy ông cốt to tổ bố đang nằm thả dáng cho mấy em nhân viên massage tới tận răng. Sau một cuộc điện thoại mà mấy ông này và hòn đảo bị một bàn tay khổng lồ đập nát bét, lý do là mấy lão này chê tiền đút lót của bác Mujin, rồi còn lên kế hoạch hạ bệ anh khỏi chức ứng cử viên tổng thống. Anh tức anh đập hòn đảo không khác gì đập con muỗi. Trở về quá khứ, ông nội dặn dò Moji hãy đứng ngay thẳng và hãy kết thật nhiều bạn bè. Ông đi có việc tí rồi sẽ về. Thế rồi một tí của ông bằng mười mấy năm. Bây giờ chúng ta quay lại với Mori, lúc này đã thành một thiếu niên. Anh tỉnh dậy sau giấc mơ về ngày ra đi của ông. Anh nhìn vào bức ảnh của mình cùng ông, nhưng sau đó nhận ra rằng mình sẽ đến muộn, vì hôm nay có một sự kiện quan trọng anh cần tham gia. Anh vội vã đạp xe rời đi, cảm thấy bực bội vì đã ngủ quên trong một ngày quan trọng như vậy. Sau đó, người ta thông báo rằng hôm nay là ngày đầu tiên của giải đấu võ thuật được mệnh danh là Chúa Tể học đường. Học sinh từ khắp nơi trên đất nước đều tham gia, và vòng sơ loại của thành phố sẽ được tổ chức tại đấu trường. Tất cả thanh niên trai gái đều hào hứng với giải đấu và muốn mua một vé trực tiếp ngồi xem. Sau đó, chúng ta thấy một thanh niên đang làm việc trong một cửa hàng. Handewi hôm nay là ngày tham gia đấu loại mà đêm hôm trước vẫn tăng ca để thăm ngàn. Bên này có mấy ông anh tập võ đang buồn vì bị loại từ vòng gửi xe. Đúng lúc có con bé rất xinh nhờ mấy anh chỉ đường vì em đi lạc. Nhỏ này mê trai nên khen mấy anh mờ lem quá thì mấy ông anh gồng toác cả áo cho em xem. Moji lao xuống núi vẫn không si nhê vì bát tự nhà anh rất tốt, đang rất vội mà thấy có thằng đi khối phân lớn vừa nhảy luôn cái ví của một bà lão. Thấy cảnh bà khóc mà thanh niên tưởng tượng luôn đến cảnh con bà bị u não, rồi cả số tiền trong ví là hy vọng của con bà mà gớt nước mắt. Moji cay quá quay xe đuổi theo thằng kia luôn, dù chỉ là con chiến mã ghẻ nhưng Moji là dân nạp VIP nên xe gì cũng đuổi được hết. Mori đang đạp con xe cà tàng, trong khi tên trộm thì phóng đi bằng xe máy. Nhưng Mori vẫn có chút mánh khóe ngầu hơn bốc đầu. Anh chuyển làn một cách điêu luyện, bay thẳng con xe đạp lên cây cầu. Trong quá trình truy đuổi, anh vô tình gặp phải cô gái vẫn đang chiêm ngưỡng cơ bắp của thanh niên nọ. Anh nhanh chóng xin lỗi và tiếp tục đuổi theo tên trộm. Tuy nhiên, khi cô gái nhận ra kính đã vỡ thì nổi điên phóng cây kiếm về phía Mori. Cô cảnh báo hứa men rằng anh sẽ không thoát được kiếp này. Mori đành giải thích rằng anh đang đuổi theo tên trộm đã lấy cái ví của bà cụ. Nghe vậy, cô gái bỗng dưng cảm động và quyết định giúp anh luôn. Cả hai cùng nhau đạp xe, quyết tâm bắt cho được tên trộm già trẻ không tha. Dewi đang nghe nhạc thấy cướp đi qua thì tưởng hai đứa trẻ trâu đua xe nên kệ. Liên minh công lý bên này bám theo rất sát làm tên cướp phải tung tiền đánh lạc hướng, rồi dở hết tài nghệ bo cua một quả như công thức một. Nhưng bên này được tổ nghề độ nên zip xe bằng kiếm gỗ luôn ạ. Moji lợi dụng quán tính ném Miza bay lên bảo trông cậy hết vào bạn. Miza tung tuyệt kỹ kiếm pháp ánh trăng thức thứ 17, cơ mà không mang kính nên thức thứ 17 này nó lạ lắm. Tên trộm tưởng thoát ai ngờ Dewi xuất hiện và ghi bàn đúng phút bù giờ làm tất cả sự ngầu lòi đều là của anh. Liên minh công lý giờ đã có thêm một người. Giải đấu cũng đã bắt đầu, bằng cách thần kỳ nào đó con chiến mã của Moji đã đưa được cả bọn đến nơi. Cô gái tên là Yumira yêu cầu Mori trả tiền cho cặp kính bị vỡ, nhưng Mori quả quyết đó là lỗi của khứa trộm. Tuy nhiên, anh vẫn cảm ơn họ vì đã cứu mạng anh. Mori tự giới thiệu mình là Jin Mori và thanh niên kia nói tên anh là Han Dewi. Họ giới thiệu qua lại với nhau một lúc, sau đó, phát thanh viên bắt đầu giải thích thể lệ của giải đấu. Anh đề cập rằng bất kỳ phong cách võ thuật nào đều được cho phép trong các trận đấu, không có giới hạn về thời gian và người tham gia có thể dùng bất kỳ loại vũ khí nào. Cách duy nhất để giành chiến thắng là hạ gục đối thủ hoặc khiến họ đầu hàng. Vòng loại khu vực hiện đang diễn ra và từ đó, những người tham gia giải đấu chính sẽ được chọn. Nói rồi giới thiệu các tuyển thủ lên sàn, mỗi người được cấy một thiết bị đo thể trạng và chỉ số sức mạnh của cá nhân trên đồng hồ. Đứa nào có dấu hiệu hấp hối sẽ được đưa đi đưa đi cấp cứu ngay và luôn. Chiến thắng giải đấu sẽ được ban tổ chức thực hiện bất kỳ điều ước nào. Dẫn chương trình sim mũi dài thông báo thể lệ xong thì bảo chiến đi các cháu làm cả bọn không hiểu mô tê gì. Đúng một lúc thì có hai thanh niên trẻ trâu cà khịa nhau rồi múc nhau luôn. Thấy không ai can nên cả bọn cũng nảy số hiểu ra vấn đề rồi lao vào đánh lộn tùm lum. Đứa chơi côn, đứa chơi gậy, đứa đấm bốc, đứa Weibo. Dewi lại chiếm spotlight khi đấm bay cả chục thằng. Miza một kiếm cũng hạ 5 anh, riêng Moji thì chỉ khởi động chân đã đá bay cả chục thằng. Giám khảo tóc xanh lá bên này thấy thú vị vì nghe nói năm nay có thằng cu còn đánh được cả giám khảo. Moji thì muốn khiêu chiến giám khảo tóc vàng lần nữa do thua ổng nên mới vô đây. Sau đó, một võ sĩ tên Gang Manseok bước vào võ đài và chị gái tóc xanh nói rằng anh hiện là ứng viên được chung nhiều kèo nhất trong giải đấu. Gang dễ dàng đánh bại vài võ sĩ, thể hiện tốc độ đáng sợ ngay cả khi không thèm dùng tay. Anh thất vọng trước sự yếu kém của đám võ sĩ ở đây và nói rằng anh muốn quay lại ngủ trong phòng giam. Yumira bước lên thách đấu Gang, nhưng những đòn đánh của cô chả gây tí sát thương gì cho anh. Mặc dù cô cũng là đối thủ đáng gờm, Gang lại bỗng dưng khen cô đẹp rồi rủ cô đi chơi, và Yu chỉ biết đáp lại bằng vẻ mặt ghê tởm. Bỗng dưng từ phía sau Gang, Mori đã tụt quần anh xuống, để lộ quần xịp hình động vật bên trong. Khứa Gang xịt keo giây lát, nhưng anh nhanh chóng đáp lại bằng cách tung một cước trời giáng vào ngực Mori, nhưng chân hắn cũng ăn đủ vì lúc nhận đòn thì Moji cũng kịp cùi trỏ vào chân hắn. Hai bên thấy phấn khích và bắt đầu lao vào combat, nhưng chưa kịp làm gì thì con bạn bẻ cổ làm Moji bất tỉnh nhân sự mịa luôn. Tại lầu 5 góc, tổng thống đang họp gấp xem quả Như Lai thần trưởng này là tác phẩm của thần thánh phương nào. Đúng lúc bác Mujin đi vào như chỗ không người, anh đến để dàn xếp giữ bí mật chuyện này. Trở lại trận đấu thì vòng loại kết thúc với kết quả là cổ Moji suýt gãy.
Hai giám khảo bên này đang ngồi tâm sự chuyện công việc, cô gái tóc lam là P và tóc màu cỏ là Quy. Sếp Park Mujin của họ đang ở bên bển đàm phán nên sẽ không về cho đến trận kế tiếp. Quy thì ghen tị vì sếp được dùng tiền quỹ để đi du lịch. Miza đang rất cáu vì bị Moji bám theo mình lúc về. Moji sau cú bẻ đầu mình thì chắc cốt Miza là khỉ đột đội lốt người chứ con gái cái nỗi gì. Thế là thanh niên Moji lại ăn thêm trận đòn. Yu về nhà trước, Jin và Han cũng theo sau vì cả bọn đều đi cùng một hướng. Nhà của họ lại ngẫu nhiên nằm dọc theo cùng một con đường. Jin hỏi Yu tại sao cô lại đánh anh và cô tiết lộ những chi tiết còn lại trong cuộc chiến giữa Jin và Gang. Yu nhớ rằng khi cô lao tới tấn công Gang, cô đã vô tình vặn cổ khứa Jin. Cô giải thích mình không hề cố ý, cô đánh nhầm mục tiêu vì đã bị ai đó làm vỡ cặp kính. Tuy nhiên, cô nói rằng họ đã chữa lành vết thương cho anh bằng cách dùng mạch nano được tiêm vào tất cả các võ sĩ. Những mạch nano này sẽ chữa lành mọi sát thương phát sinh trong các trận chiến và Han rất ấn tượng trước công nghệ tiên tiến của tổ chức. Sau đó, Jin tiết lộ rằng anh tham gia giải đấu vì muốn đối đầu với nhiều đối thủ và trở nên mạnh mẽ hơn. Sau đó, anh hỏi Han tại sao lại tham gia và Han đáp vì tiền. Miza thì tham gia vì muốn xây dựng lại võ đường nhà mình. Moji nghe thế thì khen bạn rất ngầu, nhưng nhỏ bị Moji nhảy mất cây kiếm gỗ lúc nào không hay. Miza quát bạn đòi kiếm làm bạn sợ rớt tim mà rớt luôn thanh kiếm xuống sông. Chưa kịp xin lỗi đã bị ăn tát rõ đau. Miza rất nghiêm túc nên Moji biết mình toang rồi. Thanh kiếm rất quan trọng nên Miza quyết mò bằng được. Trước khi mất, bố đã truyền lại kiếm cho cô và bằng mọi giá phải tìm ra được truyền nhân của kiếm pháp ánh trăng. Miza đã hy sinh rất nhiều sở thích như bao cô gái để tìm được truyền thừa. Moji bị đuổi vẫn mặt dày quay lại tìm cùng bạn. Miza xin lỗi bạn vì nãy tính nóng như kem, nghe nhỏ kể cây kiếm là di vật của bố để lại. Moji quyết phải tìm lại cho bằng được. Đột nhiên, Han cũng xuất hiện với ánh sáng chói lóa trên cầu để hỗ trợ họ tìm kiếm. Ngày hôm sau, vòng đấu mới sắp bắt đầu và ai thắng sẽ được chính thức tham gia vào giải đấu quốc gia của chúa tể học đường. Họ giới thiệu một võ sĩ tên là Go Gamdo, một người luyện tập thái cực quyền. Ba người cùng chờ đến lượt mình trong phòng thay đồ. Jin Mori đang ngủ thì Gang bỗng đến gần và dọa nạt anh đủ kiều dù khứa Mori đang ngáy khò khò. Tuy nhiên, Go đã bước vào và bảo Gang hãy để anh yên. Dù vậy, Gang vẫn cay cú đá vào mặt Go, nhưng Jin Mori đã nhanh chóng tỉnh dậy và đỡ lưng Go để bảo vệ anh. Anh sau đó khuyên Go hãy luôn cảnh giác mọi lúc. Trận đấu đầu tiên là giữa Yu Mira và Han Dechun. Đấu với diễn viên quần chúng thì game với Miza và Moji là dễ, đến Dewi đấm chay thôi mà đã nứt cả sàn đấu làm Moji thấy thế thì rất mong được đấu với bạn. Trận tiếp theo là của Kando và Manseok trước khi lên võ đài. Kando cảm ơn Moji đã giúp mình ban nãy và nói mình đã khinh suất. Moji dặn bạn cẩn thận vì thằng Manseok mạnh đấy không đùa đâu. Nhưng Kando không sợ vì mình là phe chính nghĩa. Trước trận đấu trọng tài thông báo luật thi cho hai bên, nếu bị bay khỏi võ đài 20 giây mà không quay lại sẽ thua. Nếu bị thương thì đã có công nghệ nano nên hai thím cứ tẩn nhau thoải mái. Kando nói Manseok gặp tao là mày rắc rối to rồi và khuyên hắn nên bỏ hai tay ra mà đấu đàng hoàng. Nhưng Manseok chỉ cười khẩy, hai bắt đầu bên lao vào nhau và Go đã tung ra hàng loạt cú đấm vào người Gang, khiến Mori và Yu ấn tượng bằng kỹ thuật của anh. Sau đó, anh khéo léo ném Gang xuống sàn khiến tất cả mọi người đều phải kinh ngạc. Tuy nhiên, Gang từ từ chậm rãi quay trở lại sàn đấu và dường như chẳng hề mảy may gì trước những cú đấm của Go. Gang sau đó vung cánh tay và bắt đầu tấn công liên tục. Tuy nhiên, rõ ràng là phong cách võ thuật của Gang rất đa dạng, cho phép anh thực hiện bất cứ đòn nào mình muốn, kể cả những vị trí khó như khoét mắt hoặc những đòn thấp hơn, vì loại võ thuật này vốn được tạo ra để sinh tồn trong chiến tranh. Kando gần như bất tỉnh nhưng vẫn bị ăn đấm liên tiếp. Cậu bắt đầu nghiệm ra tinh hoa của thái cực quyền rồi dồn đam tung ra một đòn rất mạnh vào bụng Manseok. Khổ cái không phải nhân vật chính nên Kando bị đối thủ phản đòn bắn ngược trở lại. Giám khảo tóc trắng là O nhìn thấy ngay khoảnh khắc Kando tấn công thì Manseok tung ra thế phản đòn toàn phần lại chiêu của Kando. Manseok tát Kando cho đến khi Kando nói van xin mới thôi, nhưng Kando nhất quyết không van xin nên Manseok càng điên. Vì trong quá khứ hắn đã từng van xin một người khác để được sống. Manseok càng đánh mạnh hơn nhưng Kando thà chết không chịu nhục. Manseok điên máu dùng nốt tay còn lại, định giật đứt tay Kando nếu anh không xin tha, nhưng Moji bất ngờ xuất hiện đá bay Manseok. Ban tổ chức giải đấu đã vây quanh Jin Mori và thông báo với anh rằng anh không thể can thiệp vào cuộc chiến theo cách đó. Gang đứng dậy và khí chất của anh đã không còn như lúc trước. Một luồng khí đen tỏa ra từ người thanh niên và anh cởi bỏ chiếc quần nặng nề. Chúng ta thoáng thấy qua quá khứ của Gang khi thanh niên còn yếu nhớt và đã nhờ người cố vấn dạy cho mình các kỹ thuật võ học, nhưng lại bị cô chê là ngu bền vững. Trở về hiện tại, Gang tấn công Jin Mori bằng một chiêu thức khủng bố. Ban tổ chức lập tức tiến tới can thiệp, nhưng Jin Mori đã nhảy lên và đá Gang nhiều phát liền. Anh đá Gang nhiều lần đến nỗi thanh niên bất tỉnh nhân sự tại chỗ. Đột nhiên, Park Mu-bong, thanh niên có vết sẹo trên trán xuất hiện và dùng sức mạnh của mình ném Jin Mori xuống đất. Park Mu-jin trấn an khán giả và cho tiếp tục trận đấu. Moji tuy bị đuổi ra nhưng lại trở thành idol của rất nhiều người. Vòng loại chính thức đã bước sang ngày thứ hai và có một giáo hội thần bí đang hành động một âm mưu nào đấy trong cuộc họp cán bộ của ban tổ chức giải đấu. Kando đã bị thương nghiêm trọng nên họ quyết định loại cậu ra khỏi giải đấu. Manseok sau khi ăn quả đá của Moji thì sợ quá hóa điên nên họ cũng đành loại. Đáng lẽ Moji phạm luật nên bị chốt quyền thi đấu. Nhưng Park Mu-jin phát hiện ra ông nội Moji là ông Taejin thì quyết định quay xe. Trở lại với ngày đấu thứ hai, Miza gặp phải ngay bà chị lực điền tên Ma Michelle. Tâm hồn thì mỗi người một vẻ nhưng đều to đẹp 10 phân vẹn 10.
Mới mở đầu Ma Michelle đã chê kiếm Miza vừa nhỏ vừa ngắn và khuyên cô nên đổi con hàng mới thì mới đâm nổi chị. Miza cay lắm nhưng quả nhiên bà rất mạnh, bà vật cô rất mạnh rồi kết thúc bằng đòn dọi xuống. Miza kịp né nhưng vẫn bị thương. Ma giải thích rằng cô đã từ Mỹ đến tận đây để có thể giành chiến thắng trong giải đấu, vì người chiến thắng sẽ đạt được bất kỳ điều ước gì. Yu cố gắng chống trả bằng thanh kiếm, nhưng sức mạnh sắt đá của Ma khiến các đòn tấn công của cô chẳng ăn nhập gì. Thanh kiếm của Yu cuối cùng đã rơi ra xa và Ma bắt đầu chế nhạo cô, cho rằng cô đã không có cơ hội chiến thắng. Chuyện này khiến Yu tức giận và cô bắt đầu dùng võ thuật gia truyền kiếm thuật Nguyệt Ảnh, tạo ra một vết thương lớn trên ngực Ma. Ngay cả khi không có kiếm, Ma vẫn ngã xuống đất và Yu được tuyên bố là người chiến thắng. Trong khi đó, Jin Mori đang ở trong phòng ăn mừng chiến thắng của Yu. Bên này bác Mujin đến và cho Moji một cơ hội cuối. Nếu cậu đánh thắng giám khảo Quy thì sẽ cho cậu một slot vào vòng trong, nhưng Moji được voi còn đòi 2 bà trưng. Kiểu em muốn đánh với anh tóc vàng cơ. Quy nghe cay quá bảo tôi mạnh hơn thằng R 100 lần nên cứ yên tâm. Moji không tin thế là Quy đấm cho cháu nó một nhát làm ông cháu tỉnh cả người. Moji thấy chú mạnh quá thì vui vẻ nhận kèo luôn. Bác Mujin nói trận đấu giữa hai người sẽ diễn ra ngày mai trên sàn đấu. Miza và Dewi trên đường về rất lo cho thằng bạn không biết có bị phạt gì không. Miza thừa nhận Moji mạnh kinh nhưng là một thằng đầu đất. Bạn bảo ai đầu đất đấy? Hóa ra thằng đầu đất đã được thả và còn khoe được anh áo đỏ cho hoa quả để phục hồi sức khỏe. Yu vẫn tức giận vì anh quá liều lĩnh, nhưng Jin kể cho họ nghe về gia đình của anh, nói rằng ông luôn động viên anh hãy làm những gì mình muốn. Rõ ràng là thanh niên mặt sẹo và chị gái tóc xanh đang ngấm ngầm âm mưu gì đó. Sau đó, Jin Mori ở nhà ăn đào và chuẩn bị lên giường đi ngủ. Đột nhiên, anh cảm thấy đau ngực và ngã xuống, bắt đầu ho ra máu. Ở một địa điểm khác, thanh niên mặt sẹo giải thích rằng anh làm chuyện này là để kiểm tra xem Jin Mori có phải là một võ sĩ thực thụ hay không, và để xem liệu anh có mạnh như ông nội mình để lại. Tiếp theo, chúng ta thấy Han đến thăm một người bạn đang nằm viện vì bệnh nặng. Cậu là bạn thân của Dewi và đang mắc bệnh hiểm nghèo. Seunte tâm sự bác sĩ mới cho thử một loại thuốc mới tác dụng rất tốt nhưng rất tốn tiền, và chị gái cậu lại phải nhận thêm việc nữa rồi. Hóa ra Dewi chăm chỉ làm thêm chính là để kiếm tiền chữa bệnh cho bạn. Seunte không muốn Dewi phải làm việc vất vả chỉ vì mình, nhưng Dewi nói mình không vấn đề gì, bạn chỉ cần khỏe lại là được. Hôm nay khi Dewi đang làm nhân viên dọn quán net thì bắt gặp mấy thằng đầu gấu rất ghét cậu, không chỉ rủa thằng Seunte sắp chết mà còn gạ cậu đánh nhau. Nhưng Dewi cần tiền và cần công việc nên vẫn vui vẻ đối xử khách hàng như thượng đế. Hôm nay đối thủ của Dewi là Mosek Baekseochun. Mosek rất tự tin vì lý thuyết chiến đấu trong sách anh đều học thuộc cả rồi. Dewi lao đến thì quả nhiên thằng Mosek này không phải chém gió. Thanh niên cố gắng tấn công lần nữa nhưng lại trượt chân ngã cái ạch. Ngạc nhiên là Han không hề lợi dụng tình thế này để bem ngược thanh niên. Thay vào đó, anh đưa tay giúp anh ta đứng dậy. Thanh niên ngạc nhiên vì Han không lợi dụng khoảnh khắc ồ dề của mình và hỏi tại sao. Han giải thích rằng tranh thủ tấn công một đứa chuyên tự hủy là hành động rất hèn. Thanh niên đứng dậy và dùng sức mạnh gọi là thập nhị thương, căn bản là tung ra 12 đòn tấn công đồng thời, và đòn này đã khiến Han bị thương nặng. Thanh niên nói với anh rằng những cú đánh này đã xuyên qua xương và đi đến cả các cơ quan nội tạng, và giờ anh có cố thì cũng không chiến đấu được nữa. Tuy nhiên, Han nhớ lại khứa bạn của mình đang đấu tranh trong bệnh viện ra sao. Anh đã luôn mạnh mẽ khao khát sống sót qua cơn bệnh hiểm nghiệm. Khi trở về hiện tại, Han đã quyết tâm anh không thể chịu thua. Lần này Mosek tung 72 ngọn giáo tấn công nhưng Dewi cũng tung tuyệt kỹ tứ thần thú. Thế Huyền Vũ phòng thủ và vô hiệu hóa tấn công. Tiếp theo là Chu Tước lốc bay kẻ địch và thứ ba là Bạch Hổ nghe cho sang nhưng thực chất là liên hoàn đấm chay. Mosek vội đỡ đòn theo lý thuyết cơ mà cú đấm Bạch Hổ càng nhanh và mạnh hơn nên cậu đỡ không nổi và vui vẻ gục ngã. Dewi chiến thắng nhưng có vẻ gì đó khó chịu. Moji bên này sau khi ăn đồ người lạ đưa thì cũng may các cụ độ nên cuối cùng cũng sống. Trận đấu đã đến giờ mà Moji mãi mới xuất hiện. Quy kiểu anh đợi chú mãi. Trận đấu hôm nay chỉ cần Moji làm Quy ngã xuống một lần sẽ thắng. Quy rất tự tin nhưng không ngờ lần một bị tháo kính giật mình nên ngã, nhưng lần hai thì bị đá bay góc sàn luôn ạ. Moji không ngờ sau khi ăn đồ lạ mà mình đã mạnh lên rất nhiều. Thanh niên chưa kịp phản ứng thì phát thanh viên đã bất ngờ hét lên rằng trận đấu đã kết thúc, khiến khán giả bức xúc vì ngồi ê cả mông mà đấu chưa được 5 giây đã xong. Đột nhiên, thanh niên điên lên lao tới tấn công Jin Mori, nhưng Jin Mori đã né được đòn tấn công và tung ra một cú đá tiễn thanh niên bay đi. Khán giả tức khắc im thin thít vì sợ kêu nữa thì người bị thanh niên cho ăn đá sẽ là mình. Sau đó, một con quái vật khổng lồ hay một ông thần quái thai nào đó xuất hiện từ cơ thể của thanh niên và bắt đầu tấn công Jin Mori, khiến anh phải chạy quanh võ đài để tránh những đòn tấn công kỳ dị. Sức mạnh của con quái vật này vượt xa mọi thứ mà người ở đây từng chứng kiến. Con quái vật cố đâm Jin Mori bằng một thanh kiếm, nhưng có điều gì đó đã ngăn nó lại, và rồi con quái vật biến mất. Các ủy viên khác đến võ đài để khống chế thanh niên tóc xanh. Bác Mujin tiện tay trừ ngay 3 tháng lương của thằng đệ làm Quy chịu không nổi cú sốc quá lớn này. Bác Mujin ngoài mặt công nhận Moji đã thắng, nhưng ngầm khẳng định ăn đống hoa quả mà không chết thì chắc cốp là cháu ông Tejin rồi, nên nhất định muốn giữ Moji lại bằng được. Sau 3 vòng loại thì ban tổ chức cũng đã có 4 thí sinh để vào bán kết lần lượt là Miza với kiếm pháp ánh trăng, Dewi với karate toàn diện, Moji với taekwondo ứng biến và cuối cùng là Jehi với nhu thuật bờ ra diêu. Trận đấu đầu tiên là giữa Miza và Dewi vào mấy hôm nữa, nhóm bạn thân vẫn đi về cùng và cãi nhau như mọi ngày. Mấy đứa hẹn gặp nhau ở chung kết,
Bỗng có thanh niên đi siêu xe đầu tóc tím lộn xuất hiện, quỳ xuống và nói mấy câu ngôn lù với Mira, hỏi cô có muốn cưới anh không. Khi nghe chuyện này, hai thanh niên đều ngại dùng cho nhỏ bạn tội nghiệp. Trong cảnh tiếp theo, IU được nhìn thấy cùng em họ. Cô đang quyết định chiếc váy mình sẽ mặc cho đám cưới. Em cô hoài nghi về chuyện Oh Seong-jin quyết định kết hôn với IU, tiết lộ rằng thanh niên này là một võ sĩ nổi tiếng làm trong lĩnh vực truyền hình. Oh Seong-jin muốn được thấy Mira và thanh kiếm của cô tỏa sáng. Sau đó, chúng ta được xem hồi tưởng về thời thơ ấu của IU khi cha cô qua đời và cô được chú mình tiếp cận. Chú của cô nói với cô rằng bây giờ cô sẽ sống với ông và chăm sóc thanh kiếm của cha cô. Ông cũng cố gắng dạy võ thuật, nhưng vì quá yếu mà các học trò của ông đã rời võ đường. IU tuyên bố rằng cô là chủ sở hữu hợp pháp của thanh kiếm và phải đảm bảo một tương lai tươi sáng cho nó. Bên này Songjin vẫn đang dùng những lời lẽ ngon ngọt nói chuyện với chú của Mira. Songjin nói yêu Mira thật lòng và sẽ chăm sóc tốt cho Mira nên xin chú cứ yên tâm. Moji bên này đi mua bánh mà nghe tin nhỏ bạn lấy thằng kia mà sốc. Đến hỏi bạn ăn bùa mê thuốc lú gì mà tính lấy thằng kia, hỏi nhiều làm nhỏ khó chịu bảo mình lấy chồng chính là vì muốn phục hưng kiếm pháp ánh trăng. Nói rồi đuổi cậu đi, Moji lo quá phải alo cho Dewi ngay. Chưa dừng lại, thanh niên còn tưởng tượng ra thằng Songjin lừa bán Mira sang Trung Quốc, rồi có tầng hẳn hầm nhốt rất nhiều cô gái như trong phim. Thôi ông bớt đọc chuyện lại đi, nhưng Moji bảo Mira trông không hề hạnh phúc và có gì đó sai sai. Dewi bảo đấy là lựa chọn của Mira và tụi mình không có quyền xen vào. Sau khi chuyển cảnh lần nữa, IU đã mặc lên trang phục cô dâu và chú của cô bỗng nhớ lại đứa cháu này không hề thích những thứ nữ tính giống như những cô gái khác. Cô chỉ ở nhà dọn dẹp và khi họ đi trên đường, cô sẽ chỉ liếc nhìn quần áo của những cô gái khác. Ông hỏi cô có muốn ông chú mua cho ít đồ mặc không, nhưng cô luôn nói mình không cần. Bây giờ ông thấy rất kỳ lạ vì cô sắp kết hôn, mà còn là kết hôn với một người cô không hề yêu. Ông đến gặp Seong-jin, xin anh hủy đám cưới với cháu gái mình, nói rằng IU không hề muốn kết hôn và cô vẫn còn quá trẻ cho chuyện đó. Tuy nhiên, khi ông vừa nói xong thì IU cũng bước đến, khẳng định rằng cô rất hạnh phúc và muốn thực hiện mơ ước được cưới chồng giàu bấy lâu nay. Mira nói chỉ cần Songjin giúp gây dựng môn phái thì sẽ chịu cưới anh, còn Songjin lại đưa ra những lời lẽ ngon ngọt làm Mira không lăn tăn gì nữa. Moji gặp em của Mira ngoài lễ đường thì cũng biết được ngọn nguồn lý do, cậu muốn vào gặp nhưng lại bị bảo vệ đuổi về. Cùng lúc Mira đã lên lễ đường cùng Songjin, hóa ra tên này là thành viên của tổ chức bí ẩn kia và thứ hắn muốn chỉ là cây kiếm của bố cô truyền lại mà thôi. Moji đang gặp rắc rối vì không muốn dùng võ với người thường thì Dewi xuất hiện, anh chỉ xô nhẹ làm đống bảo vệ gục luôn. Hai đứa đạp cửa xông vào rất ngầu và nói Songjin chỉ đang lừa Mira. Songjin thấy bảo vệ gục hết rồi đành tự mình lấy kiếm ra lùa khách. Dewi tiếp Songjin để Moji đi nói chuyện với bạn. Moji hỏi Mira chả lẽ từ bỏ và đùn đẩy sang cho người khác chính là cách cậu lo nghĩ cho kiếm pháp ánh trăng à? Vất vả lắm mới được như này chả lẽ lại từ bỏ tất cả? Anh bảo cô đừng cưới Seong-jin, nhưng cô nhất quyết thực hiện tâm nguyện của cha mình. Cô phải tìm được một người đủ mạnh để kế thừa thanh kiếm. Cô đã từ chối tất cả những chàng trai muốn hẹn hò với mình vì họ quá yếu đuối. Trong lúc giải thích chuyện này, cô bắt tung đấm vào người Mori, làm anh buộc phải tự vệ. Lúc này, chú của cô đã can thiệp và cô vô tình đánh vào mặt ông. Sau đó, chúng ta thấy rằng cả chú và em họ cô đều không muốn cô kết hôn. Mori nói với cô rằng cô nên làm những gì cô thực sự mong muốn, và khi nghe chuyện này, cô nhớ lại ký ức thơ ấu về chuyện cha cô cũng nói những lời tương tự. Rõ ràng là cô đã hiểu nhầm lời của cha mình, vì ông chỉ bảo cô hãy dùng bất kỳ kỹ thuật nào cô muốn để điều khiển thanh kiếm. Nhớ lại chuyện này, cô đưa ra quyết định và nói với Seong-jin rằng cô không muốn cưới anh. Cô cũng nói cô sẽ tự mình bảo vệ võ thuật kiếm thuật nguyệt ảnh. Songjin bị từ hôn thì cũng lộ ra bộ mặt thật rằng tao cưới mày chỉ vì thanh kiếm thôi con nhãi. Thế rồi gồng khí gọi ta một con samurai và chém sập hội trường làm khách mời toán loạn. Mira ăn một chém nhưng không hề nao núng. Cô dùng tay thi triển thức thứ 6 của kiếm pháp và chỉ một đòn đã hạ gục Songjin. Sau khi cả bọn ra ngoài tưởng nhỏ này sẽ cảm ơn, ai ngờ bị nhỏ quát một trận luôn, sao đến quẩy nát đám cưới tôi. Songjin nhảy được thanh kiếm trốn thoát thì vui lắm. Mira không đuổi theo vì ký ức về bố ở trong trái tim cô chứ không phải thanh kiếm, nói rồi vui vẻ rời đi cùng hai đứa bạn. Tối đó Dewi như chết lặng khi bạn mình đang trong cơn nguy kịch, khi đi làm thì lại gặp đám ba thằng kia khịa và rằng Seunte sắp chết. Nhưng Dewi lần này không nhịn nổi nữa. Sáng hôm sau Moji ngủ quên nên đến muộn, vừa mở cửa thì thấy Dewi đang đấm Mira không thương tiếc. Lúc này, Han đang vô cùng tức giận trước cái chết của bạn mình, còn khán giả thì bàng hoàng khi thấy anh đánh IU một cách vô cùng dã man. Anh muốn tiếp tục đánh cô, mặc dù cô đã bị thương nặng và bất tỉnh, nên người dẫn chương trình lập tức phải nhảy vào để ngăn anh giết cô. Sau khi trận đấu kết thúc, anh đi ngang qua Mori và nói với anh rằng họ sẽ gặp nhau trong trận chung kết. Mori thấy Han như đã trở thành một người khác, không còn là bạn anh nữa. Han nhớ lại 2 năm trước, thời điểm trước khi bạn anh bị bệnh. Cả hai đứa từng trẻ trâu đánh nhau chí chóe mỗi ngày sau giờ học. Sau đó, khi quay về hiện tại, Han đang nôn mửa trong phòng tắm khi nghĩ về bạn mình và những vết thương mà anh đã gây ra cho IU. Sau đó, trận bán kết khác bắt đầu giữa Mori và Bayern Jehi, một thanh niên dùng phong cách võ thuật Brazil. Trận đấu của Moji ngay sau trận của Dewi, nhưng đang rất bực nên cậu tung một đòn rất mạnh kết thúc nhanh gọn thanh niên bờ Brazil. Moji nhìn Dewi đầy tức giận. Moji đến thăm Mira thì nhỏ nói do mình đang bị thương và đơn giản là mình quá yếu nên mới thành ra như thế thôi. Moji không thể chấp nhận được Dewi lại dùng thủ đoạn đó để chiến thắng. Nắm đấm hung bạo của cậu ta không nói dối nên Mira không phủ nhận.
Nhưng cô nghĩ chắc có lý do cho việc Dewi làm như vậy. Bên này bạn của Dewi đang nguy kịch và hôn mê liên tục. Dewi lúc này cần tiền hơn bao giờ hết. Hôm sau, ngày cuối cùng của vòng sơ loại đã đến. Các võ sĩ được gọi lên võ đài và trận đấu bắt đầu. Mu Bông tự hỏi liệu con hổ con có thức dậy hay không, ám chỉ liệu Jin Mori có thức tỉnh sức mạnh thực sự. Trận đấu diễn ra khá cân bằng và cả hai đều ra đòn, nhưng tuyệt nhiên không một ai thực sự chiếm thế thượng phong. Lúc này, Han giáng một đòn vào miệng Mori, khiến anh phun ra rất nhiều máu, y như lúc Yu bị trúng đòn. Mori tức giận đứng dậy và nói với Han rằng anh sẽ không tha thứ cho anh vì đã làm tổn thương bạn của họ. Anh tung ra nhiều cú đá từ võ thuật tân Taekwondo, khiến Han ngã vào góc võ đài. Tuy nhiên, Mori đã đến gần và đưa tay đỡ anh dậy. Dewi xin lỗi vì trước giờ cậu chưa từng coi hai đứa là bạn mình rồi tung luôn huyền vũ quyền. Miza đang trên đường ra viện, thông qua đồng hồ trên tay thì phát hiện ra gần đây có người đang được chữa trị bằng công nghệ nano. Cô tình cờ thấy giám khảo P cũng đang ở đây, hóa ra Seunte vừa mới qua đời và chị gái cậu đang khóc nức nở. Tại trận đấu thì sau khi tung huyền vũ quyền thì Dewi bồi thêm chu tước quyền. Cậu nhớ lại bác Mujin nói nếu Dewi chiến thắng thì sẽ dùng công nghệ nano chữa cho bạn cậu. Hắn đưa ra giao kèo nếu trận bán kết và chung kết cậu có thể chiến thắng áp đảo thì sẽ chữa cho Seunte. Vậy nên Dewi phải ra đòn rất mạnh để kết thúc nhanh trận đấu với Miza để Unte được chữa bệnh luôn. Dewi sau khi tung bạch hổ quyền làm Moji ăn đủ. Cậu vận thanh long quyền và Moji cũng lao vào với đòn mạnh nhất của mình, cả đấu trường như rung chuyển. Nhưng Moji đã thu chân lại phút cuối nên ăn toàn bộ đòn thanh long mà nằm đo sàn. Người dẫn chương trình bắt đầu đếm đến 10 để xem Mori có đứng dậy được không. Nhưng trước khi số đếm về không thì thanh niên mặt sẹo đã xuất hiện. Anh ta báo với Han rằng bạn anh đã chết. Đúng lúc đó, Mori đứng dậy trước khi số đếm về không. Sau đó, một đoạn thời ức về thời đi học của Han lại xuất hiện. Anh nổi tiếng là người chiến thắng trong mọi trận đấu, ngay cả khi phải đối đầu với đám đàn anh lớp trên. Có một lần, anh bị áp đảo bởi một đám học sinh trang bị gậy gộc đủ kiểu, nhưng một đồng minh bất ngờ, người bạn thân chí cốt của anh sau này đã xuất hiện để trợ thủ cho anh trong trận chiến. Sau khi chiến thắng, cả hai đều kiệt sức và nằm bệt trên đất. Người bạn hỏi Han tại sao đám bạn trong ngoặc kép của thanh niên lại không đến giúp. Han đáp lại bằng sự thật cay đắng rằng những người mà anh kết giao không thực sự là bạn của anh. Người bạn cho anh một lời khuyên quý giá, thúc giục Han hãy đặt niềm tin vào mọi người nhiều hơn. Nghe tin bạn mất làm ý chí chiến đấu trong cậu vụt tắt. Moji gượng dậy đánh tiếp được nhưng Dewi chỉ đỡ cho có chứ không đánh trả. B hỏi tại sao bác Mujin lại báo cho Dewi khi đang giữa trận đấu. Bác Mujin cho rằng chỉ có thể nhìn thấy bản lĩnh thực sự của đàn ông khi họ kiệt quệ đến gục ngã. Dewi bên này thậm chí không phòng thủ làm khán giả chán chẳng buồn xem. Đúng lúc Dewi định đưa cho Moji đá thì Miza xuất hiện quát lớn làm cả hai khựng lại. Cô đưa Dewi bức thư của Seunte để lại. Trong bức thư Seunte nói mình rất hạnh phúc khi có một người anh em chiến đấu không ngừng vì mình ngoài kia, đời tớ không còn gì hối tiếc nữa, nên từ giờ cậu hãy sống để không hối tiếc và chiến đấu vì chính mình nhé. Đọc xong thì Dewi sốc lại tinh thần và muốn đấu với bạn lần nữa. Gương mặt đầy động lực của bạn là thứ mà Moji đợi mãi. Hai đứa lần nữa lao vào chiến đấu như hai người bạn tỉ thí sức mạnh đúng nghĩa thay vì muốn chiến thắng. Cả hai đều hài lòng vì đã dốc hết sức mình để chiến đấu. Mori tung ra đòn Lam Long kích cực mạnh khiến Han ngã nhào xuống đất. Người thông báo tuyên bố Jin Mori là người chiến thắng giải đấu. Han lại có một ký ức khác trong đầu. Lần này, anh đã thắng trong một trận chiến với bạn mình. Anh vui mừng và đề nghị họ hãy cùng cười thật tươi. Tuy nhiên, Han khẳng định rằng mỉm cười sẽ không mang lại chiến thắng. Chuyện này khiến bạn anh tin rằng họ chắc chắn sẽ trở thành bạn thân. Trở lại hiện tại, khi Mori đưa tay ra, Han nhận ra rằng nụ cười của Mori đang phản chiếu nụ cười của người bạn đã khuất. Họ nắm tay nhau và Mori tuyên bố họ là bạn bè. Yu đỡ Han đứng dậy, quả quyết cô sẽ đánh bại anh trong trận đấu tiếp theo của họ. Cả ba cùng nhau bước đi và khán giả vỗ tay chúc mừng tình bạn cảm động rơi nước mắt của ba đứa nhóc. Trong một khu rừng nào đó, ông nội Tejin của Moji đang gặp mặt toàn bộ giáo phái lạ hôm bữa. Tên cầm đầu muốn chiêu mộ ông về đội nhưng ông bảo méo. Ông thích là ông nhích thế là hai bên bắt đầu combat. Moji bên ngoài vui vẻ nhưng tối nào cũng buồn vì nhớ ông nội. Sau trận đấu ở giải địa phương thì top 3 mạnh nhất sẽ được gộp thành một đội để đi đấu cấp quốc gia theo đội. Vậy nên Miza cũng nghiêm túc và hạ thanh niên bờ ra diêu trong hai đường kiếm để vào vòng quốc gia cùng hai thằng bạn. Vì năm nay có rất nhiều ứng viên mạnh có tiềm năng trở thành chìa khóa nên bác Mujin quay xe chuyển thành đấu đội, tin tưởng gắn bó bất đồng hay đấu kỵ. Miễn sao cảm xúc đẩy lên cao trào kích thích ứng viên thức tỉnh chìa khóa. Đây chính là mục đích của bác Mujin khi tổ chức đại hội. Ngoài ra bọn giáo phái nốc có thể sẽ hành động khi đại hội toàn quốc bắt đầu vì bọn này có chung mục đích. Mori vui mừng vì Yu đã giành chiến thắng. Vậy là cả ba người họ sẽ tham gia giải đấu lớn sắp tới với tư cách là một đội. Họ cùng nhau đi dạo trên phố và Mori rất hào hứng với viễn cảnh được tham dự giải đấu cùng bạn bè. Tuy nhiên, anh chợt nhận ra một điều, trong cuộc thi đồng đội thì anh sẽ không thể chiến đấu chống lại bạn bè. Yu hỏi khứa men tưng tửng hay sao mà lại muốn đi choảng nhau với bạn mình, và Mori đáp rằng trở thành kẻ mạnh nhất là điều số 1 trên đời. Trong lúc trò chuyện, Mori cảm nhận được có ai đó đi ngang qua, nhưng người đó biến mất nhanh chóng, khiến anh vô cùng tò mò. Sau đó, một ông già đã được thanh niên mặt sẹo cử đi theo dõi Mori. Rõ ràng ông già này là một sư phụ, và họ có thể triệu hồi những vị sư phụ này nhờ thẻ bài, tổng cộng có 6 người trong số họ. Cụ vừa rồi là Na Bông Chin và là sư phụ của bác Mujin. Tuy cụ có mỗi một tay nhưng rất nhanh xiên bác Mujin một phát thử thằng học trò nhưng học trò mạnh không kém cụ.
Bác Mujin nghe nói bọn giáo hội Nốc đã tiếp cận được ông Tejin, cụ Bong Chin chỉ lắc đầu vì mấy thằng trẻ trâu mà cứ thích đùa với lửa. Công nhận đùa với lửa thật vì ông nội của Moji đá nhẹ một cú mà bay cả núi. Tên áo đỏ cầm đầu tung chiêu tạo ra một thanh gươm khổng lồ đâm ông Tejin mà cả đồi núi xung quanh nát vụn. Miza hôm nay đi chợ thì gặp gia đình anh Sim, bình luận viên của giải đấu, không ngờ là anh bị mù. Ngồi tâm sự thì Miza buồn vì mình yếu hơn hẳn hai bạn và chỉ giống như vào cho đủ đội hình, nhưng anh nói cô vẫn còn chưa khai phá hết tiềm năng của kiếm pháp ánh trăng. Khi người dẫn chương trình quay trở lại xe, anh phát hiện ra một mùi hôi thối phát ra từ một thành viên của Nốc. Sau đó, Han trò chuyện với Mu Bông, anh hỏi liệu Han có còn muốn tham gia giải đấu sau cái chết của bạn mình hay không, ngụ ý rằng anh không cần phải tiếp tục chiến đấu. Han đáp lại bằng cách nói rõ cam kết trả một khoản nợ lớn và anh quyết tâm giành chiến thắng trong giải đấu như điều mà người bạn quá cố của anh mong muốn. Anh cũng tò mò về thế lực tiềm ẩn đằng sau giải đấu, ám chỉ đến vị thần hiện ra từ thanh niên tóc xanh trong cuộc chiến của Mori. Chuyện này thu hút sự chú ý của thanh niên mặt sẹo và anh bắt đầu nhìn vào hình ảnh các vị thần trên tường. Trong lúc đó, Mori tận tâm tập luyện với nỗ lực để có thêm cơ bắp và khiến hai khứa bạn Yu và Han phải hú hồn. Tuy nhiên, chế độ luyện tập của anh bao gồm những hoạt động vô tri không có tí lợi ích, chẳng hạn như đuổi theo một con mèo, lấy quả bóng cho tụi nhỏ mà cây bất ngờ gãy, lấy được bóng mà tiếp đất bị bong gân. Bỗng cụ Na Bong Chin châm cho cái vào chân làm thanh niên giật mình kêu oai oái. Định hỏi cụ là ai mà phát hiện bong gân đã khỏi luôn. Ở bên kia, thanh niên mặt sẹo giải thích khái niệm về các vị thần và cách các cá nhân khai thác sức mạnh từ họ, sử dụng nó một cách hiệu quả trong chiến đấu như thể chính họ là các vị thần. Chuyện này vượt quá sự hiểu biết của con người và những người khai thác sức mạnh này được gọi là Chariot. Tech là người khiến Manseok phải khóc lóc xin được sống. Hắn đang chạm trán với Ibio thì bị bảo vệ ra đuổi. Tech triệu hồi quái vật định nuốt luôn ông chú thì Ibio gọi lửa ra đốt. Hai bên ngang sức nhưng Tech nói lần sau sẽ dần Ibio ra bã. Các tuyển thủ ở các địa phương khác cũng lên đường đến giải đấu toàn quốc. Công tử tóc xanh này là Jun Gốc đang tạm biệt ông nội để lên đường đi thi. Ông dặn cháu đừng cố quá và còn bonus cho cháu một em hầu gái đi theo để chăm sóc cháu. Ông lão chính là Jason, một ảo thuật gia đại tài. Những thành viên của The Six cũng lộ diện, lần lượt là Han Giang ăn mày biệt danh gã khổng lồ, thần y Hơ Na Bong Chin, người phục sinh Unel, đô xích người trong ao hồ và cuối cùng chính là bác Mujin, chủ tịch giải đấu. Sau đó, Yu và Han đến thăm nhà Mori. Khi Mori hỏi làm thế nào họ tìm thấy nhà của anh, Yu đáp lại cũng y như cách mà thanh niên đã tìm được nhà cô. Khi bước vào nhà của Mori, hai khứa bạn gặp phải khung cảnh nhếch nhác bê tha. Mori giải thích rằng anh từng sống với ông nội trên núi, nhưng hiện anh đã chuyển đến nơi hiện tại để đi học. Ba người bạn trao đổi kiến thức mà họ có được theo thời Gen, thảo luận về các chủ đề như Chariot và khả năng chữa lành của Mori khi anh chữa lành thành công vết đau vai cho Yu. Họ nhận ra mình phải luôn cảnh giác vì nhiều võ sĩ trong giải đấu hiện đang nắm giữ sức mạnh của các vị thần. Giải đấu quốc gia rất được mong đợi với sự góp mặt của các đội xuất sắc nhất đất nước sắp bắt đầu. Tổng cộng có 3 võ sĩ đại diện cho mỗi khu vực trong số 9 khu vực, tạo nên tổng số 27 đối thủ. Tiền đặt cược rất cao vì giải đấu hứa hẹn cho người chiến thắng sức mạnh đáng kinh ngạc của một vị thần, có khả năng thực hiện bất kỳ điều ước nào. Cuối cùng giải đấu toàn quốc đã bắt đầu, họ sẽ đấu theo đội làm 3 trận và bên nào thắng 2 trận trước sẽ thắng. Moji rất máu chiến nên xí luôn trận đầu. Đối thủ lần này là một thanh niên tóc vàng tên Ghi Đông nhưng không phải của xe đạp. Ghi Đông bảo bạn gặp được mình là bạn đen rồi. Moji không nói nhiều thử luôn chiêu mới. Thanh niên chọc 2 cái vào mông rồi khoe mình vừa mạnh lên gấp mấy lần làm Ghi Đông chưa đánh đã sợ vã mồ hôi. Ông Bong Chin đang tự hào vì thằng đệ mới đào tạo của mình bỏ Tây Quân Đô mà theo Đông y rồi. Không ngờ thanh niên chọc nhầm huyệt nên không đi nổi. Nhìn thằng cu bị ăn đánh mà hai đứa bạn với sư phụ xấu cả mặt. Thằng bạn thua ngay trận đầu nên Dewi buộc phải thắng. Đối thủ lần này là một ông chú Bungang 38 tuổi nhưng vẫn đang là học sinh cấp 3. Đời là học nữa học mãi nên chú không có gì phải xấu hổ. Trong một cảnh khác, kẻ chịu trách nhiệm giết người dẫn chương trình và ủy viên tóc xanh đang hả hê vì anh ta có thể lấy đi mạng sống của họ dễ dàng như thế nào. Tuy nhiên, một thông tin tiết lộ rằng thanh niên tóc xanh tên Quy đã sống sót một cách kỳ diệu dù bị một thanh kiếm đâm xuyên qua phổi. Anh triệu hồi một vị thần, nhanh chóng cắt đứt cánh tay của sát thủ. Trở lại giải đấu, Han bị kẹt trong một trận chiến khốc liệt với đối thủ lớn tuổi hơn mình. Han tung nhiều cú đấm cực mạnh vào Pu Wang khiến anh trai của anh ta lo lắng. Tuy nhiên, Giang bảo anh trai của Pu Wang đừng lo lắng vì Pu Wang không bao giờ bỏ cuộc. Chuyện này làm anh nhớ về thời Gen Pu Wang làm việc ở công trường, nơi các đồng nghiệp sỉ nhục anh vì liên tục trượt kỳ thi tuyển sinh trung học. Anh trai giao một túi sách cho anh học và họ thảo luận về quyết tâm của Pu Wang. Trong khi đó, Giang đứng từ xa quan sát và tuyên bố sẽ không trở thành kẻ thua cuộc như họ. Giang Mi yêu thích kiếm đạo nhưng dẫu có nỗ lực đến đâu thì cũng chỉ luôn đứng thứ hai sau bạn mình. Nhỏ rất buồn và đập cả kiếm gỗ. Bungang tình cờ đi ngang nên hỏi thăm cô. Nhưng Giang Mi rất bất ngờ khi Bungang trượt đại học rất nhiều lần mà anh vẫn lạc quan như vậy. Bungang nói đời anh làm gì cũng dở. Anh học rất kém nên đã từng bỏ dở cấp 3, nhưng anh phát hiện mình thất bại trong mọi thứ như thế chính là vì đã bỏ cuộc với chính mình. Vì thế lần này anh quyết tâm không từ bỏ thêm lần nào nữa. Anh băng lại thanh kiếm và động viên cô đừng bỏ cuộc, nếu kiên trì nhất định sẽ thành công. Giang Mi thấy anh thật ngốc nhưng những gì anh nói đã thắp lại niềm tin cho cô, quay lại trận đấu. Bungang cũng quyết không bỏ cuộc và tung đấm làm Dewi ăn đủ. Bungang dùng tá lực biến ra một cái búa khổng lồ. Dewi cũng quyết không thua và cả hai lao vào nhau lần nữa. Anh đã chặn đòn tấn công và phá hủy chiếc búa bằng sức mạnh của Lam Long. Pu Wang ngã xuống đất và Han được tuyên bố là người chiến thắng.
Trong một cảnh khác, trận chiến giữa Quy và tên sát thủ định giết anh ngày càng gay gắt. Quy nhanh chóng cắt đứt cánh tay còn lại của sát thủ, nhưng tên sát thủ khoe rằng anh ta có thể tái sinh n lần. Không hề bối rối, Quy tung nhiều lá bài xuyên qua cơ thể sát thủ, khiến anh ta bất động. Khi Quy chuẩn bị tung ra đòn chí mạng, một thanh niên và một cô gái bước đến hiện trường. Cả hai đều là con chiên của giáo phái kia. Thanh niên tự giới thiệu mình là Ashley, còn cô gái là Satan. Họ dùng sức mạnh kỳ lạ tấn công Quy. Tuy nhiên, người tổ chức tóc trắng biết rằng Quy đã loại bỏ máy giới hạn của anh và đến để hỗ trợ. Cô đã cảm nhận được điều gì đó không ổn và đến để điều tra. Trở về sàn đấu thì đây là đối đầu quyết định thắng thua giữa hai đội. Miza và Giang Mi lao vào ăn miếng trả miếng. Giang Mi sớm nhận ra mình dưới kèo Miza rất nhiều, nhưng vì bạn bè nên cô vẫn quyết không thua. Sau khi bị Miza đánh gãy gậy thì Giang Mi gọi tá lực của mình là một cây kiếm ánh sáng. Bên này Ashley sử dụng thánh giá gấu bắn đòn laser tổng tấn công nhưng O né rất uyển chuyển. Nhỏ tiếp tục triệu hồi tá lực là một con quái định nuốt O thì bị tá lực của O là một con rồng lửa khổng lồ tên Chasik nuốt luôn. Ashley cay lắm nên hỏi thăm hết bố mẹ đến ông bà nhà O. Saturn đánh nhau nhưng dưới cơ Quy nên ăn ngay một lưỡi hái vào ngực. Phía bên Miza mém chết hụt vì đòn kiếm ánh sáng của Giang Mi, còn hai thằng bạn thì ngồi cãi nhau về đồ ăn trưa. Miza nhớ lại lời dạy của anh Sim rồi đỡ đòn kiếm nhưng thực chất là né đòn rồi kết thúc bằng thức thứ 23 kiếm pháp ánh trăng, gọi thế cho sang chứ thực chất là đá thường. Tung một cước mạnh đánh gãy thanh kiếm của Giang và đảm bảo chiến thắng cho cô. Quay trở lại cuộc đối đầu giữa Quy và cô gái tóc trắng, họ đã giành chiến thắng trước các giáo sĩ. Tuy nhiên, trước khi họ kịp hành quyết những kẻ này thì Ashley đã chộp lấy Saturn và cả hai cùng trốn thoát. Trong khi đó, đầu của sát thủ còn lại bắt đầu sưng lên không kiểm soát, cuối cùng nó nổ tung, nhấn chìm toàn bộ căn hộ và cắt điện toàn tòa nhà. Kỳ diệu là hai người vẫn sống sót sau vụ nổ. Sau đó, Mori và Yu ăn mừng chiến thắng của họ, trong khi Han hồi tưởng lại khoảnh khắc anh đánh Yu vô cùng tàn bạo trong cuộc chiến của họ, thề rằng sẽ không bao giờ lặp lại hành động như vậy nữa. Giang tỉnh lại và Pu Wang bắt đầu quan tâm hỏi Han cô. Anh trấn an cô rằng đó chưa phải là kết thúc và họ sẽ có cơ hội cạnh tranh khác vào năm sau. Nổ rất mạnh nhưng O và Quy thoát được mà không xây xước gì. Vì nơi ở của giám khảo được giữ bí mật rất cẩn thận nên bác Mujin đoán chắc nội bộ họ đã có kẻ phản bội. Ngoài ra họ cũng nhận được hình ảnh hiện trường nơi ông nội của Moji đấu với bọn nóc thì chỉ còn lại mỗi một cánh tay, sợ rằng ông đã lành ít dữ nhiều. Tiếp theo là trận đấu bảng B, công tử tóc xanh sẽ đấu với Tech. Khổ nỗi niệm phép hơi lâu nên bị Tech gọi cá mập cắn thanh niên làm nước cà chua chảy như suối. Nhỏ hầu gái vội lao lên cũng bị Tech tra tấn dã man. Miza vội cản Moji lại nhưng lần này đến lượt Dewi không chịu nổi mà lên sàn đấu luôn. Hai đứa định combat thì trọng tài can lại, không ngờ công tử tóc xanh vẫn còn sống. Tưởng là một pha lật kèo mãn nhãn nhưng không, Tech chẳng nhằm nhò gì mà ngay lập tức cho thanh niên một đấm đau thấu trời. Trong phòng cấp cứu, các bác sĩ đang chăm sóc cho Jugo, trong khi Park, thanh niên mặt sẹo, đang xem xét tình hình. Ông già cho rằng Jago nên bị loại vì rõ ràng anh đã có ý định gây náo loạn trong giải đấu. Tuy nhiên, Park đáp lại bằng cách ám chỉ rằng Jago chính là chìa khóa mà họ đang tìm kiếm. Trong khi đó, Jin Mori, Yu và Han đang ở trên khán đài theo dõi các trận đấu đang diễn ra. Han và Yu thảo luận về các đối thủ sắp tới và Han nhớ rằng anh đã bị đình chỉ tham gia do sự can thiệp trước đó. Mặt khác, Jin Mori lại bị ấn tượng bởi võ sĩ tên Park Yupo, người dễ dàng giành chiến thắng trong trận đấu bằng một cú đá khủng bố. Chiếc áo hoodie của Park Yupo có biểu tượng con hổ, khiến Mori nhớ đến bộ quân phục của ông nội anh. Khi họ đi dạo trên phố, Miza và Dewi thấy đối thủ toàn ngọa hổ tàng long nên hai đứa phải mạnh hơn nữa. Nhớ đến lời kể của bác Mujin là không phải ai cũng có tá lực vì chỉ có những người được các cụ độ mới có thôi, nhưng họ vẫn có thể thử vận may và có khả năng sở hữu nó. Moji thì chờ ê vì lòng tự tôn của dân cày chay nên anh không cần nạp VIP, nói rồi tạm biệt các bạn rồi đi dạo công viên một mình cho đỡ buồn. Cậu nhớ lại ban nãy bác Mujin có hỏi thăm dạo này có biết ông nội giao du với ai hay đang làm gì không? Ủa ông tôi mấy người hỏi làm chi? Bác Mujin nói ông Tejin là vĩ nhân nên phải theo dõi. Và gần đây họ có tìm được vết tích của một vụ combat cực căng, vết máu của ông ở hiện trường rất nhiều nên khả năng ông đang lành ít dữ nhiều. Trong khi Park Mubong lo lắng về cơ hội sống sót mong manh của ông, thì Jin Mori vẫn tin tưởng vào khả năng của ông mình. Trở lại hiện tại, Jin Mori chìm đắm trong suy nghĩ và hoài nghi rằng ông nội đã bị giết. Đúng lúc đó, Park Yupo đến gần anh với vẻ phấn khích, háo hức muốn được gặp anh. Họ giao đấu thân thiện và cả hai đều kết thúc trong thế bí, không ai nhỉnh hơn người kia. Yupo xin lỗi vì hơi quá nhiệt tình và đưa tay giúp Jin đứng dậy. Trong lúc họ trò chuyện, Park Yupo tiết lộ rằng anh đã theo dõi sự tiến bộ của Jin Mori kể từ vòng sơ loại. Jin Mori vẫn tò mò về biểu tượng con hổ trên cái áo hoodie của Yupo và hỏi luôn về nó. Yupo giải thích rằng anh đeo nó như một dấu hiệu tôn trọng Jin Tae-jin, ông nội của Mori. Trở lại 14 năm trước, bố của Ibio mất khi cậu còn chưa hiểu từ mất nghĩa là thế nào. Mẹ bỏ cậu lại cho một võ đạo rồi không bao giờ trở lại. Ibio không có năng khiếu, bạn bè và thầy không ai quan tâm nên cậu rất cô đơn. Trong lúc cần ai đó cạnh bên nhất thì ông Tae-jin xuất hiện. Ông là bạn của ông nội cậu và đến đưa cậu quyển bí kíp võ công mà ông nội cậu đã dày công nghiên cứu. Ông Tae-jin kể ông nội cậu rất mạnh và là một người anh em chí cốt của ông. Thế nên mai này hãy trở thành người vĩ đại giống ông của cháu nhé. Một cái xoa đầu của ông đã sưởi ấm trái tim cậu và từ đó ông là người quan trọng thứ ba trong cuộc đời Ibio. Ibio hỏi ông có khỏe không làm Moji cũng không biết nói sao.
Bất ngờ Tech xuất hiện đánh lén nhưng Ibio cản được, Tech chỉ cắn trộm xong rời đi luôn. Ibio bảo bạn cẩn thận, thằng đấy nguy hiểm lắm. Jin Mori rất ngạc nhiên và biết ơn vì sự giúp đỡ của Yupo, nhận ra rằng anh đã trúng đòn chí mạng nếu không nhờ Yupo. Cảnh chuyển sang lúc Jin Mori đang luyện tập để trở nên mạnh mẽ hơn. Quy tức giận xông vào văn phòng của Park, hỏi tại sao Park lại để cho gia đình của người dẫn chương trình đã qua đời bị sát hại. Đáp lại, Park đánh Quy và nhắc anh rằng anh cần phải bồi thường thiệt hại cho chỗ này vì đã tông bể tường đi vào. Anh cũng thông báo với Quy rằng 9 tháng lương của thanh niên sẽ bị trừ do hành vi này. Sau đó, trên sân thượng, chị gái tóc xanh giải thích với Park rằng cô đã tạo ra một cơ thể giả để đánh lừa kẻ thù của họ, trong khi vợ và con gái thật đã được chuyển đến một địa điểm an toàn. Trong khi đó, Quy muốn lấy một đồng xu từ bên dưới máy bán nước ngọt và Han, trùng hợp đang làm việc ở đây đang quan sát anh. Dewi gạ anh dạy tá lực cho mình đổi lại sẽ bao nuôi anh. Cậu không muốn thua Moji quá nhiều như vậy, chưa kể Moji đang có chuyện gì đó mà không nói cho ai biết. Dewi nghĩ có lẽ mình chưa đủ mạnh để trở thành người bạn đáng tin của Moji. Tối đó bác Mujin triệu tập mấy anh em giám khảo và cho phép được phá bỏ phong ấn để hành động. Tóm lại là bọn Nóc đang tìm cách phá hoại giải đấu, nên tìm được đứa nào cho phép các chú xử luôn tại chỗ. Tổ chức Nóc cũng đang triệu tập 500 anh em để lên đầu combat. Mục đích của hai bên đều là tạo ra chìa khóa và kéo thánh thần xuống trần thế. Moji đang tập luyện rất nhiều để mạnh lên. Cậu nhớ ngày sinh nhật 6 tuổi này nỉ được đi theo ông đánh nhau. Anh nhớ lại rằng ông nội đã bỏ rơi anh để đối đầu với những kẻ thù nguy hiểm khi anh chỉ là một đứa trẻ. Quà sinh nhật năm 6 tuổi chính là tấm ảnh trong phòng và cũng là tấm ảnh duy nhất của hai ông cháu. Hôm nay cháu đã 17 tuổi rồi ông ạ. Đang buồn thì không ngờ Miza và Dewi đến chúc mừng sinh nhật. Họ còn mang cả đồ ăn đến và dành cả buổi tối để chơi đùa vui vẻ cùng nhau. Họ lập thỏa thuận giành chiến thắng trong giải đấu, mặc dù Han không thể tham gia do đã bị đình chỉ thi đấu. Ngày hôm sau, Jin Mori nhận được một lá thư có bản đồ và ảnh của ông nội anh, người đang bị trói bằng dây xích. Anh bắt đầu lo ngại về sự an toàn của ông. Jin Mori phóng con xe đạp đi, quyết tâm phải cứu được ông nội. Anh gửi lời xin lỗi đến Yu và Han, hứa sẽ trở lại kịp thời để tham dự giải đấu. Trong khi đó, vòng tứ kết đã bắt đầu với trận đấu giữa Seoul và Jeju. Hai đội đã được xếp vào giải đấu vào phút cuối. Yu và Han tìm kiếm Jin Mori, nhưng không thể tìm thấy anh đâu. B thông báo cho họ biết sắp đến giờ thi, giờ một đứa bị đình chỉ còn một đứa biến mất nên nếu để thua trận đầu thì coi như xong. Nhưng nếu thắng trận đầu mà Moji vẫn không về kịp thì bên họ cũng thua, thế nên Miza phải kéo dài thời gian còn Dewi sẽ đi tìm Moji về cho kịp lúc. Miza lên sàn đấu mà đội bạn ăn mặc lạ kinh, không hiểu kiểu gì đi đấu mà thanh niên mặc đồ bơi. Dù mê trai nhưng Miza xin phép chê và muốn kết thúc trận đấu luôn vì quá đau mắt. Moji đến địa điểm và thấy ông nội nằm đó làm cậu rất sốc. Thanh niên ra bánh mật tên Majin, vừa đánh còn vừa khoe làn da dân biển của mình. Majin ôm được Miza định vật qua vai thì Miza dùng kiếm thoát được. Miza lao đến thì đồng đội cũng ném kiếm cho Majin. Majin nói đã đợi ngày này lâu lắm rồi, không ngờ thanh kiếm hắn cầm chính là thanh kiếm gia truyền của cô. Giữa cuộc chiến, thanh kiếm gỗ của cô vỡ tan và đối thủ đáng gờm của cô tiết lộ thanh kiếm này là báu vật quốc gia, có tên là bông xiên, và giờ anh đang phát huy sức mạnh thực sự của nó. Tiết lộ này khiến Yu bị sốc vì cô không hề biết về thanh kiếm ẩn trong vũ khí của anh ta. Anh ta bắt đầu chế nhạo cô, nhấn mạnh rằng dù đã luyện tập nhiều năm nhưng cô chưa bao giờ nhận ra bản chất thực sự của thanh kiếm. Khi trận chiến căng thẳng tiếp tục, Yu cố gắng tước vũ khí của đối thủ trong giây lát. Tuy nhiên, khi cô cố gắng dùng thanh kiếm, cô nhận ra nó là của mình, nhưng nhanh chóng biến mất khỏi tay cô và xuất hiện trở lại trong tay kẻ thù. Anh giải thích rằng thanh kiếm đã nhận ra chủ nhân thực sự của nó, và kẻ đó chính là anh. Moji bên này lay mãi mà ông không dậy, nhưng tự nhiên ô cười khà khà vì cháu dễ dụ quá, rồi phát nổ cực mạnh mà bay luôn cả cái xưởng. Tên bày trò cũng xuất hiện tên Phi Long. Tưởng Moji yếu quá hẹo rồi nên hắn tính bỏ đi luôn, nhưng không ngờ Moji vẫn đứng dậy được. Phi Long khá cay và biến ra rất nhiều phân thân để đánh nhau. Trở lại Majin là người của tổ chức Nóc. Tổ chức đã chờ rất lâu để Miza thức tỉnh sức mạnh thanh kiếm nhưng họ thất vọng vì Miza chả có tí sức mạnh nào. Majin thừa cơ đâm Miza một phát làm cô bị thương nặng. Dewi bên này phải đánh nhau với con nhỏ mặc đồ Lý Tiểu Long, nhỏ tên Boza và trong đội của Tech. Vừa đánh vừa khen anh đẹp trai quá à. Thấy nhỏ chỉ đánh cho vui thì cậu nói không rảnh và đưa Bung Gang đi chỗ khác. Không ngờ Boza đổ đứ đừ rồi khóa môi luôn ông cháu. Giữa cuộc đụng độ, Jego bước vào phòng, khiển trách cô gái vì hành vi vô vị này. Sau đó, chúng ta quay trở lại với cuộc chiến của Jin Mori, và anh đang phải vật lộn để đánh bại những nhân bản đang áp đảo mình về số lượng. Tất cả phóng mình về phía anh cùng một lúc, xuyên thủng cả sàn nhà. Khi họ ngã xuống, Jin Mori nhận ra thi thể của các thành viên thuộc đội Jeju mà Yu đáng ra phải chiến đấu đang nằm ở đây. Thanh niên giải thích rằng họ đã giết các thành viên của đội Jeju và mạo danh họ để giành chiến thắng trước đội của Jin Mori. Jin Mori ấn vào vài điểm nhất định trên cơ thể, khiến bản thân anh tê liệt trong một giờ tiếp theo. Trong khi đó, đối thủ cơ bắp tiếp tục áp đảo Yu và cô đã không còn đủ sức để tự vệ. Anh chế nhạo cô, nói rằng Jin Mori sẽ không quay lại. Thấy mấy tên này cười rất gian nói Moji sẽ không đến đâu. Nghe thế làm Miza điên máu đấm tới tấp hỏi bọn mày đã làm gì Moji, nhưng vội quá hóa dở nên bị ăn thêm một kiếm nữa. Miza mất dần ý thức nhưng ký ức cùng các bạn hiện về làm ý thức quay lại. Bỗng có một giọng nói hỏi ước nguyện của cô là gì và đã đủ sức mạnh để thực hiện ước nguyện ấy chưa. Miza nói mình rất yếu, nhưng tôi đã hạ quyết tâm sẽ mạnh mẽ hơn nữa, sẽ đuổi kịp và vượt xa các cậu ấy.
Bỗng một Miza khác xuất hiện nói hãy cùng nhau trở thành kẻ vô địch vang danh khắp thiên hạ. Một cột sáng đỏ bốc lên trên sàn đấu và thanh kiếm cũng trở về tay Miza. Miza giờ đã thức tỉnh tá lực là lữ bố thời Tam Quốc. Majin cũng gọi tá lực của mình là bạch tuộc rồi dùng xúc tu tấn công vun vút. Nhưng Miza né rất nhanh rồi tung thức thứ 42 kiếm pháp ánh trăng, băng thiên họa kích chém xuống làm sàn đấu bụi mù mịt và Majin gục luôn. Người thông báo tuyên bố Yu là người chiến thắng, nhưng cô cảm thấy vô cùng mệt mỏi và ngã gục xuống đất. Ngay trước khi cô chạm đất, Jin Mori đã đến đỡ cô. Yu cảm thấy nhẹ nhõm khi nhìn thấy anh. Người dẫn chương trình sau đó thông báo bắt đầu trận đấu thứ 2. Trong khi họ đang chăm sóc vết thương cho Yu, Han vui mừng khi cô đã có được Chariot. Tuy nhiên, họ nhận thấy Jin Mori đang tức giận một cách bất thường. Họ chưa từng anh như vậy bao giờ trước đây. Cuộc chiến bắt đầu và đối thủ của Jin Mori hỏi làm sao anh có thể trốn thoát. Jin Mori vẫn im lặng tung ra một đòn tấn công mạnh mẽ bằng lam long. Sức mạnh này không phải đến từ một vị thần nào, mà do chính Jin Mori tạo ra. Thấy quả đòn thế vừa rồi làm sẹo của mấy người của giờ xích lại nhức nhức do nhớ tới ông Taejin, thằng cu mạnh thế này thì chắc cốp là cháu ông già đấy rồi. Sungji là chị gái của Seung và cũng là chị họ của Ibyo. Chị là một người rất quan trọng và đã luôn cổ vũ cho cậu trở lên mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên trong một giải đấu võ ở quá khứ, Sungji bị Taek đánh bại. Mặc dù cô đã nằm sàn nhưng Taek vẫn tiếp tục đánh làm xương chân của cô vỡ nát. Sự nghiệp tập võ cũng kết thúc từ đấy. Ibyo điên máu rồi đến tẩn cho Taek một trận và bắt hắn nhận lỗi với chị mình, nhưng Taek nhất định không nhận. Ibyo sau đó nhận được lời mời tham dự giải đấu vì phần thưởng là tổ chức sẽ thực hiện bất kỳ nguyện vọng nào. Trở lại hiện tại, mặc dù rất mong được đấu với Moji nhưng chữa chân cho chị Sungji hiện giờ mới là quan trọng nhất với Ibyo, nên cậu sẽ chiến thắng bằng mọi giá. Sau đó, Park giải thích cho Jin Mori, Han và Yu chuyện đã xảy ra với nhóm Jeju mạo danh. Anh tiết lộ rằng những cá nhân này đã đóng giả họ nhằm cố gắng loại cả ba khỏi giải đấu, nhưng nỗ lực của họ đã thất bại. Cả nhóm vẫn sẽ thi đấu ở vòng bán kết. Han bắt đầu hỏi về động cơ đằng sau vụ tấn công và kẻ thực sự đứng phía sau. Thanh niên mặt sẹo tiết lộ rằng việc này do một tay tổ chức nốc dàn dựng. Trong khi đó, chúng ta gặp lại thanh niên mang bản sao đã bị Jin Mori đánh bại và hiện đang bị thương nặng. Rego đến đó, khẳng định rằng anh không phải thành viên của tổ chức mà chỉ hợp tác với họ để thu thập thông tin. Khi chuẩn bị rời đi, anh triệu hồi con cá mập khổng lồ, giết chết thanh niên bị thương và tuyên bố ý định lấy đi chìa khóa. Hôm nay chính là trận so tài giữa đội của Ibyo và đội của Moji. Ibyo dặn chị tung toàn lực đánh nhanh thắng nhanh. Nhóm bên này Dewi đã hết bị treo giò còn Miza lấy lại được kiếm. Con báo Moji thì đến đúng giờ nhưng có vẻ lạ lạ. Nhưng nói chung cả đội đang rất ổn. Trận đầu tiên Dewi gặp chị Seung. Chị lao vào đánh rất lực. Dewi ăn một đòn vào tay nhưng cũng lấy chân vật chị văng ra. Seung thậm chí không né kịp đòn tiếp theo của Dewi nhưng cậu lại đánh trượt. Hóa ra kế hoạch Ibyo bảo chị đánh vào tai làm ống bán khuyên của tai bị thương gây ra cảm giác mất thăng bằng. Dewi mất thăng bằng nên không né được mà ăn ngay một cú vụt chân cực mạnh. Dewi nhớ lại bác Mujin giải thích cho cả bọn tổ chức nóc là một bọn tôn thờ một vị thần duy nhất nên muốn loại bỏ toàn bộ những người có thể dùng tá lực. Thứ họ nhắm đến chính là sức mạnh cày chay của ông Taejin. Đây là lý do tại sao họ bắt cóc ông nội của Jin Mori, người sở hữu sức mạnh vô cùng to lớn. Cả nhóm quyết tâm đối đầu với Nốc, nhưng Park nhắc nhở họ rằng cả đám vẫn còn quá non và yếu. Tuy nhiên, anh hứa sẽ cung cấp cho họ thông tin về Nốc nếu họ giành chiến thắng trong giải đấu. Giữa cuộc chiến, Han giáng một đòn cực mạnh vào cô gái, khiến cô ngã nhào vào một góc võ đài. Ilpo khuyên cô đừng nên tiếp tục vì kèo này có vẻ đắng. Tuy nhiên, cô kiên quyết không nhượng bộ, nói rằng cô sẽ không để nỗi sợ hãi gặp phải kết cục tương tự như Sujun ảnh hưởng đến mình. Cô quyết tâm tôn vinh ký ức của người bạn bằng cách chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Với quyết tâm này, cô lại đánh một đòn khác vào người Han, nhưng sức mạnh của anh vẫn vượt trội hơn hẳn và cuối cùng anh đã giành chiến thắng. Cậu bước xuống rất ngầu và nói với Moji rằng nếu Moji muốn thắng thì bọn họ sẽ chiến thắng cùng nhau. Moji có hai đứa bạn đáng đồng tiền bát gạo nên mừng lắm. Sungji cũng đã đến vì nghe tin hai đứa em đi đánh nhau để chữa chân cho mình. Cô nói mình rất vui khi em lo lắng cho mình như thế, nhưng chị chiến đấu vì mong muốn cá nhân nên chân chị què thì kệ chị. Chị nói thay vào đó Ibyo nên chiến đấu cho chính bản thân mình để không phải hối tiếc. Ibyo cũng hiểu ra và muốn đấu một trận hết mình. Bên này P đi điều tra thì bị tên cầm đầu của Nóc là Manduk đánh cho nằm sàn. Nhưng bác Mujin cũng xuất hiện kịp thời cản lại. Manduk tranh luận về chủ nghĩa Mark Lenin với bác Mujin một hồi, nhưng nhận thấy hai thằng học cùng môn nhưng không chung đường nên ra tay luôn. Đàn em bày trận sẵn rồi Manduk triệu hồi thanh kiếm trà bá lửa từ trên trời lao xuống. Nó chính là thanh kiếm đã từng xuất hiện trước mặt ông nội của Jin Mori. Sau đó, chúng ta quay trở lại với giải đấu đang diễn ra, nơi trận chiến rất được mong đợi giữa Jin Mori và Ilpo chuẩn bị bắt đầu. Khi trận chiến bắt đầu, Ilpo thẳng thắn thông báo với Jin Mori rằng kỹ năng Taekwondo hiện tại của thanh niên sẽ không đủ để đánh bại anh. Ilpo tiếp tục vạch ra 3 sai lầm quan trọng mà anh tin rằng Jin Mori đang mắc phải. Một là không có khả năng xử lý cận chiến, hai là thanh niên luôn lớn mồm mỗi khi chuẩn bị ra đòn, ba là các kỹ thuật anh dùng đang tổn hại trực tiếp đến cơ thể anh. Ilpo bắt đầu tấn công Jin Mori, nhưng anh có vẻ bất lực trước Ilpo. Ilpo nhân cơ hội này chế nhạo Jin Mori, nói rằng ông của anh sẽ rất thất vọng nếu thấy đứa cháu cưng yếu nhớt đến mức này. Moji lần đầu thấy mình vô dụng đến thế này và bắt đầu tìm cách. Ibyo tấn công nhưng Moji sử dụng kiếm pháp ánh trăng và phản công được khiến cả bọn bất ngờ. Kiếm pháp ánh trăng đã bù được nhược điểm cận chiến yếu. Tiếp theo Moji lại dùng thanh long quyền để bù lại điểm yếu tung chiêu không vững chắc. Bên này là Han Dang của nhóm The Six.
Mấy khi có combat nên bảo đám đệ nổi nhạc lên để quẩy cho sung. Anh lôi một đống hàng nóng toàn quốc bảo ra tấn công vào thanh kiếm để làm chệch hướng nó. Bên ngoài thì các giám khảo đang combat rất căng với giáo phái Nóc, còn bên trong cũng combat căng không kém. Moji cải thiện dần và đang đánh ngang cơ với Ibio. Sau một hồi thì Moji cũng đã chế ra chiêu thức cải thiện điểm yếu thứ 3 của mình là Thương Long Lam Vũ. Ibio vẫn tung nghiệp hỏa viêm nhận như bình thường, nhưng lần này đòn thế của Moji đã đánh bay Ibio. Trở lại với cánh cổng không gian, một bóng đen nhìn như thần thánh xuất hiện và bắt đầu truyền sức mạnh vào thanh kiếm khổng lồ mà Sang đã triệu hồi. Sinh vật thần thánh này sẽ trừng phạt những người tổ chức giải đấu. Tuy nhiên, Park đã can thiệp bằng cách triệu hồi một chiếc khiên hình chữ thập, ngăn thanh kiếm tàn phá thành phố. Sau đó, một thanh niên đội mũ cùng với một nhóm đánh trống tiến hành cầu nguyện, lại mở tiếp thêm một cánh cổng khác. Từ cánh cổng này, những bàn tay xuất hiện và nắm lấy thanh kiếm. Rõ ràng là thủ lĩnh của họ đã triệu tập một trong 6 sinh vật mạnh mẽ trong truyền thuyết. Trong khi đó, trên đường phố, những người tổ chức đang giao chiến với bọn Nóc. Park đấu tranh để duy trì tấm khiên hình chữ thập, vẫn đang là rào chắn bảo vệ thành phố duy nhất. Vào lúc quan trọng, một sinh vật xuất hiện từ cánh cổng thứ 2, kẹp hàm của nó vào thanh kiếm khiến nó vỡ tan. Cuối cùng thì bên Park Mujin đã đẩy lùi được đòn tấn công của Nóc, làm Manduk rất bất ngờ. Ibio đang nhớ lại ông Tejin từng nhờ sau gặp thằng cháu ông thì nhớ dạy bảo nó nhiều hơn nhé. Ibio thấy Moji rất ngoan nên rất vui lòng đồng ý. Lúc Ibio mất dần ký ức thì một con cáo trắng 3 mắt xuất hiện bên cậu. Cuối cùng Ibio thức tỉnh sức mạnh làm sàn đấu bốc lên cột lửa ngùn ngụt. Park Mujin bất ngờ, còn Mandok rất mừng vì cuối cùng chìa khóa cũng đã thức tỉnh. Chuyện kể ngày xưa có một con cửu vĩ rất mạnh, nhưng không đi phá làng lá như một con nào đó mà tu luyện được sức mạnh vô song rồi trở thành thủ hộ giả của thiên giới. Nó bảo kê thiên giới vô số lần nhưng thiên đế bắt đầu e sợ và lấy cớ xử tử nó. Bị phản bội nên hồ ly giận dữ dùng một mồi lửa đốt sạch thiên giới. Sau đó chìm vào giấc ngủ ngàn năm để đợi cơ hội trả thù thiên đế. Ibio sau khi thức tỉnh thì mọc cả đuôi trông rất ngầu. Trở lại giữa cuộc chiến, tất cả mọi người, kể cả Jin Mori, đều kinh ngạc trước sự biến đổi của Yupo. Rego dựng cả da gà và anh tin rằng Yupo chính là chìa khóa. Yupo tự tin thông báo rằng trận chiến thực sự sắp bắt đầu. Jin Mori cố gắng tấn công Yupo, nhưng những cú đánh của anh không có chút hiệu quả do bị một rào cản vô hình chắn lại. Sau đó, Yupo tung ra hàng loạt đòn phản công khủng khiếp, khiến Jin Mori rơi thẳng xuống đất. Anh vẫn không biết làm sao để vượt qua đối thủ đáng gờm này. Yu và Han kinh ngạc theo dõi, ấn tượng trước quyết tâm không lay chuyển của Jin Mori. Yupo chuyển động đến gần anh, và trong khắc đó, Jin Mori nhìn thấy dường như anh đang phải chịu đau. Moji lại lao vào lần nữa và phát hiện Ibio cũng đang cạn sức rất nhanh vì đây là sức mạnh vay mượn từ thần. Cảm thấy mình có thể thắng nên Moji hưng phấn lên hẳn, hai bên hào hứng hai quyền chạm quyền tạo ra một cơn lốc lửa bừng bừng. Ibio tạo ra 9 con cáo lửa và sẽ tung đòn quyết định, nhưng trong khoảnh khắc Moji như giác ngộ ra gì đó mà phẩy tay cái đánh tan toàn bộ đòn lửa của Ibio. Trần nhà thi đấu tụ lại mây đen và một cột sáng chói lóa. Moji chỉ đưa tay ra như nắm lấy gì đó mà Ibio toát cả mồ hôi phải thủ thế bằng đòn bách quỷ dạ hành. Ibio tung hỏa hồ tấn công thì Moji vụt ra một đòn gió và điện rất mạnh lốc cả Ibio lên trời, rồi bỗng một cánh tay khỉ khổng lồ đập Ibio cái bép. Ibio ăn đập mà ngất luôn nên Moji giành chiến thắng. Các bạn vui lắm nhưng Moji không hiểu cụ nào vừa độ mình mà mạnh thế. Mundok và Park Mujin bên này cảm nhận có bá khí mạnh hơn cả cửu vĩ thì rất bất ngờ. Trong khi đó, Mu Bông hướng dẫn cả nhóm hãy bảo vệ chìa khóa, trong khi anh chăm sóc vết thương của mình. Sau cuộc nói chuyện vui vẻ, Jin Mori đến thăm Yupo trong phòng bệnh. Hai thanh niên bắt đầu cãi xem ai là võ sĩ mạnh hơn. Tuy nhiên, khi họ đã ở một mình, Jin Mori tâm sự với Yupo, tiết lộ rằng anh hiện không biết về nơi ở của ông nội. Anh muốn giành chiến thắng trong giải đấu, vì thanh niên mặt sẹo đã hứa sẽ cung cấp thông tin về ông nội nếu anh chiến thắng. Lo ngại cho sự an toàn của Jin Mori, Yupo cảnh báo anh, nói rằng đối mặt với Jego trong trận chung kết là chuyện rất nguy hiểm. Bất chấp thử thách đó, Yupo vỗ nhẹ vào đầu Jin Mori một cách trìu mến, gợi lên ký ức về tuổi thơ của họ và mối quan hệ giữa cả hai. Bên này vì chấp niệm không thể thua mà công tử tóc xanh Jugok bị quỷ nhập tới tìm Tech để tái đấu. Dù mạnh lên rất nhiều nhưng Jugok vẫn bị Tech đánh cho bị thương. Không những thế, Tech lợi dụng bé người hầu của Jugok mà xiên que hai đứa luôn. Jugok thấy nhỏ chết trước mặt mình mà hóa quỷ hoàn toàn rồi đánh Tech thủng xuống cả phòng bệnh của Ibio. Hắn ta định sẽ hấp thụ con người để tăng sức mạnh. Ibio vì bảo vệ chị và bạn đang bị ngất mà lao lên. Nhưng Tech nhanh hơn nên xiên con quỷ như nhím. Con quỷ nôn ra nhỏ hầu gái rồi tấn công điên loạn. Không ngờ nhỏ hầu gái vẫn còn sống. Cô cản Jugok lại vì mọi chuyện đã ổn rồi, vì em không làm sao. Jugok bắt đầu lấy lại lý trí nhưng Tech cho cá mập cắt đứt người Jugok trong sự ngỡ ngàng của nhỏ hầu gái. Chị và cậu bạn của Ibio do dính vào con quái nên khi cá mập cắn thì một người mất tay còn một người mất chân. Ibio thấy cảnh này thì như phát điên và thề sẽ giết tên khốn Tech. Anh tóm lấy Jego và trận chiến của họ ngày càng căng thẳng. Cuối cùng, cả hai cùng rơi từ đỉnh một tòa nhà. Trong lúc đó, thủ lĩnh của Nóc tuyên bố khi đang đi xuống phố. Anh thông báo rằng cuối cùng anh đã xác định được chìa khóa và thả những con quái vật bay vào khu vực. Để đối phó với mối đe dọa kinh khủng này, Park quyết định chấm dứt giải đấu chúa tể học đường. Giữa sự hỗn loạn ngày càng leo thang, một nhân vật khổng lồ giống như thần bước xuống qua cánh cổng. Sự hiện diện mờ ảo của nó tạo ra khiến Jin Mori, Yu và Han hãi hùng. Tuy nhiên, Sang, thủ lĩnh của Nóc dường như rất thích thú việc này. Anh ta tuyên bố rằng đây vừa là khởi đầu vừa là kết thúc của một điều quan trọng. Sau khi chuyển cảnh, chúng ta chứng kiến ông nội của Jugo đang đứng trước giường của anh.
quyết tâm trả thù cho cái chết bi thảm của cháu trai, kể cả khi điều đó đồng nghĩa với việc hy sinh mạng sống của mình. Trở về quá khứ, khi Tech còn nhỏ đã bị mẹ bán đi cho một đám người mặc đồ đen, ông lão nói muốn chuyển toàn bộ tài sản cho Tech, nhưng thứ Tech quan tâm chỉ là bóng lưng mẹ đang rời xa mình. Ông lão nói thứ đàn bà bỏ con đó không bằng một con chó, cho đến ngày Tech bị Ibio đánh cho te tua thì có người tìm tới vào trao cho Tech sức mạnh mới. Tech lún sâu vào tà ác rồi xử cả cha nuôi và chiếm đoạt tài sản. Trở lại cuộc đấu, Tech gọi quỷ đầy răng ra làm Ibio phải bật vội hỏa hồ ra ứng chiến. Bọn quỷ rất mạnh nhưng Ibio đang điên máu nên quẩy bọn này trong phút mốt. Sungji sốc khi thấy em gái bị mất một chân, nhưng điều Seung quan tâm chỉ là Ibio đang mất hết lý trí. Quái vật tấn công căn cứ nhưng Quy vui lắm vì giết một con được 1 triệu, thế này thì trả mấy mà anh mày trả hết nợ. Bên này thì thần Phật vàng của Manduk đang hạ xuống và bác Mujin lại phải gồng cơ mông lên để chống đỡ. Bác can thiệp, tạo ra một lá chắn bảo vệ trên bầu trời để ngăn chặn thần giáng trần tàn phá thành phố. Sang, thủ lĩnh của Nok, tiết lộ âm mưu là xóa sổ thế giới. Yupo vẫn tiếp tục tấn công Jego, nhưng Jego đã đáp lại bằng cách triệu hồi một thực thể quái dị cắn vào người Yupo, khiến anh trở lại trạng thái ban đầu. Chìa khóa trong Yupo bay lơ lửng trong không trung, trở thành tâm điểm khiến nhiều kẻ lao vào tranh nhau để giành quyền sở hữu. Cuối cùng, Sang đã nắm được chiếc chìa khóa, nhưng lại bị Jin Mori nhanh chóng đá bay đi. Anh đang bối rối chẳng hiểu tại sao đám người này lại đi giành nó quyết liệt. Trong lúc đó, Bắc vẫn tiếp tục duy trì lá chắn bảo vệ, chống lại sức mạnh hủy diệt của vị thần giáng thế. Để đối phó với khủng hoảng, chính phủ Hoa Kỳ phóng tên lửa hạt nhân và rút lại liên minh với Mubong, khẳng định rằng công nghệ tiên tiến của họ sẽ khiến các vị thần từ đời nào bất lực. Thế rồi cho mấy thằng đệ bắn thật lực. Bác Mujin đỡ đã không xong mà P gọi đến bảo Mỹ bắn hết tên lửa sang đây rồi sếp ạ. Nghe mà cay, địch thì mạnh mà đồng minh ngu như bò. Mujin đành làm pháp sư Trung Hoa thi triển một cấm thuật làm cả bọn bên này dịch chuyển đến một không gian khác. Không may Moji bị lạc với mọi người. Seung ở cùng với Dewi và Miza nhưng đang bị thương nên ngất luôn. Dewi có tá lực là nước và có khả năng chữa thương nên cậu gọi ra chữa cho chị và bạn. Moji đã tìm được Ibio và Sungji. Ibio mất máu rất nhiều nhưng Moji dùng thuật điểm huyệt cầm máu cho anh. Seung lúc này mới nói thật là Ibio đã luôn phải dè chừng Tech chính vì muốn bảo vệ Moji. Moji nhận ra Ibio đã luôn ép cậu đến giới hạn để cậu mạnh hơn, là vì thế Ibio cũng tỉnh dậy và vội tìm chìa khóa. Cũng may là Moji nãy nhặt chơi ai ngờ đồ ngon. Ibio không biết sao nó ở trong người mình nhưng cảm nhận được bên trong có sức mạnh to lớn, và Jin Mori tiết lộ sự hiện diện của chiếc chìa khóa cho anh biết. Mặc dù Yupo vẫn không biết về bản chất của chiếc chìa khóa hoặc tại sao nó lại cư trú trong mình, nhưng anh vẫn cầu xin Jin Mori hãy giữ nó an toàn và không giao nó cho bất kỳ ai. Rego xuất hiện ở hiện trường và hỏi Yu và Han về tung tích của chiếc chìa khóa. Tuy nhiên, họ kiên quyết từ chối tiết lộ bất kỳ thông tin nào, khiến Rego bắt đầu dùng vũ lực với họ. Trong cảnh tiếp theo, Jin Mori bắt tay vào tìm kiếm bạn bè và phát hiện ra họ trong tình trạng bị thương nặng. Han khuyên anh nên chạy trốn vì sức mạnh của Rego quá kinh khủng. Rego mạnh dạn tuyên bố mình là người chiến thắng và tuyên bố mọi thứ trên đời, kể cả chìa khóa, cũng là của bố Tất. Ở bên kia, vị thần vẫn tiếp tục phá vỡ tấm khiên. Manduk định kết liễu thì bác Mujin kiểu chốt tomate anh ơi, may có Han đang ứng cứu và đỡ cùng nhưng hơi muộn vì thánh giá của bác Mujin đã vỡ. Tưởng quả này toang rồi thì một ánh sáng xanh phát ra từ dưới đất dịch chuyển bác Mujin và tất cả mọi người Seoul ra một chỗ rất xa. Người làm chuyện này không ai khác là phù thủy tối thượng nhà ảo thuật đại tài Jason. Ông chơi đũa phép nhưng lại dùng thuật giả kim, gộp hết đầu đạn lại một khối rồi cho điều khiển nó bắn vào tượng Phật vàng. Thằng nào đánh cháu ông liều mạng với chúng mày. Quả bom nổ hủy diệt cả một vùng làm quái vật đi tong hết. Vụ nổ lớn tới nỗi phá hủy cả không gian mà Moji và Tech đang đánh nhau. Cả bọn ra ngoài thì sốc khi thấy mọi thứ tan hoang. Manduk không ngờ vẫn sống, còn ông Jason thì gục luôn. Tech nhân cơ hội tóm lấy Moji và lấy luôn chìa khóa. Có chìa khóa trong tay, Tech muốn vượt qua cả thánh thần rồi cho con quái ký sinh trên người mình nuốt luôn chìa khóa. Anh nuốt chửng chiếc chìa khóa và biến thành một đứa trẻ, nhanh chóng lớn lên và mọc ra đôi cánh như thiên thần. Sau đó, anh đạt đến hình dạng cuối cùng, trông rất khác biệt so với hình dáng trước đây. Rego đề cập rằng định mệnh của anh là hấp thụ mọi thứ và trở về hư không, đồng thời tuyên bố ý định giết tất cả những kẻ thất bại trên đời. Bắc và những người tổ chức quan sát thấy các vị thần dường như đã bị đánh bại, nhưng Jen cũng chết sau khi gây ra vụ nổ, và họ không biết Sang giờ đang nơi đâu. Trong khi đó, Jin Mori, Yu và Han đang định rời khỏi khu vực thì bất ngờ Rego xuất hiện trong hình dạng mới và bắt đầu tấn công họ. Sức mạnh của anh vượt trội hơn rất nhiều, và ngay cả Jin Mori cũng bị thương bởi những cú đánh từ anh. Anh tức giận với Rego vì thanh niên đã làm hại bạn bè và dùng món điểm huyệt do ông già dạy. Bí thuật này sẽ giúp khỏe như chơi thuốc, nhưng đến lúc hết cơn thì cơ thể sẽ bị tàn phá rất nhiều. Moji mạnh hẳn lên và còn đấm cho Tech cạp đất. Dewi và Miza cũng gọi tá lực bồi thêm vào. Moji chốt hạ bằng song thương long cước nhưng vẫn cứ gọi là không ăn thua. Moji bất ngờ bị tay quái vật đánh ngã, may mà Miza kịp cứu. Nhưng Tech không chừa họ đường sống mà bắn lao đâm tới. Dewi lấy thân đỡ đòn và bảo các bạn mau chạy đi. Moji sững người và bắt đầu nhớ lại quá khứ từng là đại vương đánh đông dẹp bắc của mình. Moji liền gọi gậy như ý ra. Ngay lập tức có cột trụ khổng lồ từ trên trời dọi xuống làm Manduk không tin vào mắt mình. Moji chạm vào cây gậy và biết mình chính là Tề Thiên Đại Thánh trong truyền thuyết. Nhóm giờ xích từ xa quan sát thì sốc vì không biết ông Tejin đã nhận nuôi cái thứ gì thế này. Moji thu gậy lại cho vừa tay và đánh ngang cơ với Tech. Mọi người đang xem đều vô cùng ngạc nhiên khi Jin Mori giải phóng sức mạnh mới này. Rego triệu hồi những con quái vật khổng lồ,
nhưng Jin Mori đã dễ dàng đâm cây trượng xuyên thủng chúng. Sự tức giận của anh hiện rõ và anh bảo Jago hãy xin lỗi vì đã làm tổn thương bạn bè của anh. Jin Mori bắt đầu kể tên từng người mà Jago đã tổn hại để trả thù cho sự đau khổ của họ. Anh ném Jago xuống đất với tốc độ khủng khiếp. Bất chấp vết thương, Jago vẫn đứng dậy và tuyên bố rằng anh sẽ không bao giờ làm một đứa thất bại. Đáp lại, Jin Mori tụ những đám mây trên bầu trời, tự làm thiên lôi đánh chết khứa phản diện mất dạy. Park thông báo với ban tổ chức rằng sức mạnh của Mori không phải được mượn từ một vị thần nào, mà chính anh đã trở thành thần thánh. Đúng lúc đó, Jago mất khả năng biến hình và ngã xuống đất, còn Sang và những người đi theo cũng biến mất. Tưởng bạn hóa thần sẽ thành người khác nhưng may bạn vẫn là thằng Moji ngáo nên hai đứa mừng lắm. Nhưng vòng kim cô bỗng thắt lại làm Moji đau đầu dữ dội. Tech trong vô thức vẫn đứng dậy biến thành con quái vật rất gớm ghiếc tấn công bọn họ. Thấy Miza và Dewi gặp khó khăn thì Moji gọi cân đầu Vân tiếp nhưng không được. Đúng lúc Ibio xuất hiện bảo hãy dựa vào bạn bè lần này đi. Cả đám đều đang bị thương nhưng lần này họ sẽ chiến thắng bằng cách đánh hội đồng, đùa thôi là chiến thắng bằng tình đoàn kết. Bốn đứa lao vào dùng hết sức đánh cực căng phá tan các xúc tu của con quái. Ibio dùng đòn đá để tăng tốc cho Moji tung đòn kết, tuyệt chiêu mới sáng tạo tên Hoàng Long Thiên Nha. Nói cho sang chứ thực chất là rồng bự hơn tí. Con quái đỡ được nhưng ông Jason vẫn sống và dùng giả kim thuật biến nó thành đá. Moji nhân cơ bồi thêm một đòn song long nữa làm con quái vỡ tung. Trong giây phút cuối cùng, Jago nhớ lại ký ức mẹ chào tạm biệt anh. Bất chấp Ilpo nắm lấy tay anh, Jago vẫn rút về, khuyên anh hãy sống thật tốt. Sau đó, anh bị nuốt chửng bởi con quái vật do chính mình sinh ra. Ilpo đã tìm cách lấy được vài mảnh chìa khóa từ cơ thể đang biến mất của Jago. Sau đó, một cô gái xuất hiện, tuyên bố mình là một trong 6 sư phụ và là tổ tiên của loài người, tự nhận mình là nhân vật mạnh nhất và quan trọng nhất trong giải đấu. Cô thông báo với họ rằng với tư cách là người chiến thắng, họ có đặc quyền thực hiện bất kỳ điều ước nào. Trong lúc vội vàng, Mori đến gần cô gái, muốn cô giúp mình cứu ông nội. Tuy nhiên, trong khoảnh khắc đó, anh bỗng nhớ đến bạn bè của mình. Vài người đã mất đi các bộ phận cơ thể do thiệt hại của trận chiến. Mori nhận ra anh không thể ích kỷ và quyết định gạt mong muốn của bản thân sang một bên. Thế là Mori ước bà phục hồi thân thể cho tất cả những người bị thương khi tham gia cuộc thi. Nói xong không ngờ bà niệm phép cái một làm tay chân cả bọn mọc lại hết, Seung lại chạy nhảy được như bay. Ibio thấy hai chị lành lặn thì hạnh phúc lắm, đổi lại hậu quả của thi triển phép là Uneo bị biến về dạng con nít. Bo ra thấy thế tính chọc bà để trả thù, ai ngờ bà vẫn mạnh kinh. Tiện Uneo nói ông Tejin vẫn còn sống làm Moji hạnh phúc lắm. 3 tháng sau mọi thứ dần hồi phục, bác Mujin chuẩn bị lên chức tổng thống còn Manduk cũng come out thành doanh nhân thành đạt. Ông nội vẫn chưa về nhưng đổi lại Moji đã có những người bạn bên cạnh. Sức mạnh của chìa khóa là phá vỡ những giới hạn mà thần thánh đặt lên con người để tránh con người có thể trở thành thần. Ibio đã nhận trách nhiệm bảo vệ chìa khóa và đang chu du khắp thế giới để thu thập toàn bộ các mảnh vỡ. Mori biết rằng để lấy lại ký ức đã mất sau trận chiến, anh phải đến thăm quê hương của Tang Sanjang. Quyết tâm trở nên mạnh mẽ hơn, Mori, Yu và Han quyết định dấn thân vào cuộc hành trình đến một địa điểm xa xôi. Họ ôm nhau tình cảm và Mori tin rằng ba người họ sẽ cùng nhau trở nên mạnh mẽ hơn. Anh cũng thể sẽ tìm ra người ông mất tích. Trong phân cảnh cuối cùng, Jin Tae-jin đang bị giam trong ngục tối và một cánh tay của ông đã mất. Bất chấp hoàn cảnh khốn khổ, ông vẫn nghĩ về cháu trai mình, tin chắc rằng anh có khả năng đánh bại các vị thần và thách thức vận mệnh. Vậy là mùa 1 của bộ anime này